khi trong bạn ngập tràn cảm xúc biết ơn, bạn sẽ thấy được những điều kỳ diệu liên tục đến với cuộc sống của bạn. Bạn có thể dễ dàng đạt được bất cứ điều gì bạn muốn trong cuộc sống này. Để bắt đầu bài thực hành lòng biết ơn, bạn hãy hướng tâm trí của mình vào bên trong và bắt đầu cảm nhận sự rung động của trái tim. Cảm nhận tình yêu thương ngập tràn trong khối óc, chiếm trọn tâm trí và trái tim của bạn. Hãy cảm nhận sự biết ơn sâu sắc đối với tất cả những gì bạn đang có. Cảm xúc biết ơn đang ngập tràn trái tim của bạn, lan tỏa ra khắp cơ thể của bạn. Một nguồn năng lượng tinh khiết đang bao quanh lấy bạn. Bây giờ, bạn hãy lặp lại trong tâm trí những lời nói của tôi nhé. Tôi biết rằng lòng biết ơn chính là con đường đưa ta đến với những điều đẹp đẽ nhất. Bất cứ điều gì chúng ta trân trọng, chúng ta biết ơn, điều đó sẽ xuất hiện trong cuộc sống của chúng ta. Tôi biết ơn vũ trụ vì tôi được xuất hiện ở đây để thực hiện sứ mệnh của mình với thế giới này. Tôi biết ơn ông bà tổ tiên đã tích phúc đức cho thế hệ sau. Nhờ có phúc đức của ông bà tổ tiên mà con luôn được che chở và bảo vệ. Tôi biết ơn bố mẹ đã sinh ra, nuôi dưỡng, dạy dỗ để tôi được trải nghiệm kiếp người. Tôi biết ơn cơ thể khỏe mạnh, mỗi sáng thức dậy tràn đầy năng lượng và sức sống. Tôi biết ơn sự bình an mà tôi đang cảm nhận được. Tôi biết ơn tất cả những gì tôi đang có. Ngôi nhà tôi đang ở, chiếc xe tôi đang đi, chiếc giường tôi đang ngủ, gian bếp tôi nấu nướng, và tất cả mọi thứ giúp cho cuộc sống của tôi tiện nghi và thoải mái. Tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi đang có trong tài khoản ngân hàng, trong ví, trong túi, trong két sắt của mình. Tôi biết ơn tất cả số tiền tôi có trong cuộc đời này. Tôi biết ơn tiền đã cho tôi được sống theo cách mà tôi muốn. Tôi biết ơn tiền đã cho tôi cơ hội để trao giá trị của mình nhiều hơn. Tôi biết ơn người chồng của tôi, người vợ của tôi, người luôn bên cạnh yêu thương, trân trọng, sẻ chia và đồng hành cùng tôi. Tôi biết ơn công việc của tôi đã giúp tôi phát triển và trao giá trị mỗi ngày. Tôi biết ơn những khách hàng của tôi đã góp phần vào sự giàu có. Tôi biết ơn các đồng nghiệp của tôi đã giúp đỡ và đồng hành cùng tôi trong công việc. Tôi biết ơn những đối tác tuyệt vời đã luôn tin tưởng và đồng hành cùng tôi đến với sự giàu có. Tôi biết ơn những người thầy vĩ đại đã xuất hiện trong cuộc đời của tôi, giúp tôi khai mở trí tuệ của mình. Tôi biết ơn những cuốn sách hay đã giúp tôi hiểu biết hơn về thế giới kỳ diệu này. Tôi biết ơn chính bản thân mình đã cho tôi cơ hội bước chân vào con đường giàu có. Tôi biết ơn cơ thể khỏe mạnh của mình đã luôn nâng đỡ sự sống trong tôi. Tôi biết ơn tâm trí của mình đã đón nhận những hạt giống tốt lành mỗi ngày. Tôi biết ơn từng bộ phận, từng tế bào, từng mạch máu trong cơ thể của mình đã làm việc liên tục
để nuôi dưỡng sự sống trong tôi. Tôi biết ơn tất cả những người mà tôi đã gặp trong hành trình sống của mình. Tôi biết ơn những người đã giúp đỡ tôi, nhờ họ mà tôi có thêm niềm tin vào cuộc sống. Tôi biết ơn những người đã không tốt với tôi, nhờ họ tôi học được bài học của sự bao dung và rộng lượng. Tôi biết ơn cả những thách thức, nhờ đó tôi trở nên mạnh mẽ hơn. Tôi biết ơn thời gian đã dạy tôi biết cách trân trọng từng giây từng phút của hiện tại. Tôi biết ơn những ngày bận rộn để tôi quý trọng những giây phút thảnh thơi. Tôi biết ơn những khoảnh khắc bên cạnh người thân yêu, nhờ đó tôi trân trọng từng khoảnh khắc của cuộc đời tôi. Tôi biết ơn vì những người tôi yêu thương đang khỏe mạnh và bình an. Tôi biết ơn những mảnh đất màu mỡ đã cho tôi cơ hội để gieo trồng những hạt giống tốt lành. Cảm ơn tất cả những trải nghiệm đã cho tôi cơ hội được học tập liên tục, tiến lên và hoàn thiện bản thân mỗi ngày. Tôi cảm ơn những điều kỳ diệu của cuộc sống. Tôi bình an. Tôi đủ đầy. Tôi giàu có. Tôi thịnh vượng. Tôi biết ơn. Tôi biết rằng lòng biết ơn chính là con đường đưa ta đến với những điều đẹp đẽ nhất. Bất cứ điều gì chúng ta trân trọng, chúng ta biết ơn, điều đó sẽ xuất hiện trong cuộc sống của chúng ta. Tôi biết ơn vũ trụ vì tôi được xuất hiện ở đây để thực hiện sứ mệnh của mình với thế giới này. Tôi biết ơn ông bà tổ tiên đã tích phúc đức cho thế hệ sau. Nhờ có phúc đức của ông bà tổ tiên mà con luôn được che chở và bảo vệ. Tôi biết ơn bố mẹ đã sinh ra, nuôi dưỡng, dạy dỗ để tôi được trải nghiệm kiếp người. Tôi biết ơn cơ thể khỏe mạnh, mỗi sáng thức dậy tràn đầy năng lượng và sức sống. Tôi biết ơn sự bình an mà tôi đang cảm nhận được. Tôi biết ơn tất cả những gì tôi đang có. Ngôi nhà tôi đang ở, chiếc xe tôi đang đi, chiếc giường tôi đang ngủ, gian bếp tôi nấu nướng, và tất cả mọi thứ giúp cho cuộc sống của tôi tiện nghi và thoải mái. Tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi đang có trong tài khoản ngân hàng, trong ví, trong túi, trong két sắt của mình. Tôi biết ơn tất cả số tiền tôi có trong cuộc đời này. Tôi biết ơn tiền đã cho tôi được sống theo cách mà tôi muốn. Tôi biết ơn tiền đã cho tôi cơ hội để trao giá trị của mình nhiều hơn. Tôi biết ơn người chồng của tôi, người vợ của tôi, người luôn bên cạnh yêu thương, trân trọng, sẻ chia và đồng hành cùng tôi. Tôi biết ơn công việc của tôi đã giúp tôi phát triển và trao giá trị mỗi ngày. Tôi biết ơn những khách hàng của tôi đã góp phần vào sự giàu có. Tôi biết ơn các đồng nghiệp của tôi đã giúp đỡ và đồng hành cùng tôi trong công việc. Tôi biết ơn những đối tác tuyệt vời đã luôn tin tưởng và đồng hành cùng tôi đến với sự giàu có. Tôi biết ơn những người thầy vĩ đại
đã xuất hiện trong cuộc đời của tôi, giúp tôi khai mở trí tuệ của mình. Tôi biết ơn những cuốn sách hay đã giúp tôi hiểu biết hơn về thế giới kỳ diệu này. Tôi biết ơn chính bản thân mình đã cho tôi cơ hội bước chân vào con đường giàu có. Tôi biết ơn cơ thể khỏe mạnh của mình đã luôn nâng đỡ sự sống trong tôi. Tôi biết ơn tâm trí của mình đã đón nhận những hạt giống tốt lành mỗi ngày. Tôi biết ơn từng bộ phận, từng tế bào, từng mạch máu trong cơ thể của mình đã làm việc liên tục để nuôi dưỡng sự sống trong tôi. Tôi biết ơn tất cả những người mà tôi đã gặp trong hành trình sống của mình. Tôi biết ơn những người đã giúp đỡ tôi. Nhờ họ mà tôi có thêm niềm tin vào cuộc sống. Tôi biết ơn những người đã không tốt với tôi. Nhờ họ, tôi học được bài học của sự bao dung và rộng lượng. Tôi biết ơn cả những thách thức, nhờ đó tôi trở nên mạnh mẽ hơn. Tôi biết ơn thời gian đã dạy tôi biết cách trân trọng từng giây từng phút của hiện tại. Tôi biết ơn những ngày bận rộn để tôi quý trọng những giây phút thảnh thơi. Tôi biết ơn những khoảnh khắc bên cạnh người thân yêu, nhờ đó tôi trân trọng từng khoảnh khắc của cuộc đời tôi. Tôi biết ơn vì những người tôi yêu thương đang khỏe mạnh và bình an. Tôi biết ơn những mảnh đất màu mỡ đã cho tôi cơ hội để gieo trồng những hạt giống tốt lành. Cảm ơn tất cả những trải nghiệm đã cho tôi cơ hội được học tập liên tục, tiến lên và hoàn thiện bản thân mỗi ngày. Tôi cảm ơn những điều kỳ diệu của cuộc sống. Tôi bình an. Tôi đủ đầy. Tôi giàu có. Tôi thịnh vượng. Tôi biết ơn. Tôi biết rằng lòng biết ơn chính là con đường đưa ta đến với những điều đẹp đẽ nhất. Bất cứ điều gì chúng ta trân trọng, chúng ta biết ơn, điều đó sẽ xuất hiện trong cuộc sống của chúng ta. Tôi biết ơn vũ trụ vì tôi được xuất hiện ở đây để thực hiện sứ mệnh của mình với thế giới này. Tôi biết ơn ông bà tổ tiên đã tích phúc đức cho thế hệ sau. Nhờ có phúc đức của ông bà tổ tiên mà con luôn được che chở và bảo vệ. Tôi biết ơn bố mẹ đã sinh ra, nuôi dưỡng, dạy dỗ để tôi được trải nghiệm kiếp người. Tôi biết ơn cơ thể khỏe mạnh, mỗi sáng thức dậy tràn đầy năng lượng và sức sống. Tôi biết ơn sự bình an mà tôi đang cảm nhận được. Tôi biết ơn tất cả những gì tôi đang có. Ngôi nhà tôi đang ở. Chiếc xe tôi đang đi. Chiếc giường tôi đang ngủ. Gian bếp tôi nấu nướng. Và tất cả mọi thứ giúp cho cuộc sống của tôi tiện nghi và thoải mái. Tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi đang có trong tài khoản ngân hàng, trong ví, trong túi, trong két sắt của mình. Tôi biết ơn tất cả số tiền tôi có trong cuộc đời này. Tôi biết ơn tiền đã cho tôi được sống theo cách mà tôi muốn. Tôi biết ơn tiền đã cho tôi cơ hội để trao giá trị của mình nhiều hơn.
Tôi biết ơn người chồng của tôi, người vợ của tôi, người luôn bên cạnh yêu thương, trân trọng, sẻ chia và đồng hành cùng tôi. Tôi biết ơn công việc của tôi đã giúp tôi phát triển và trao giá trị mỗi ngày. Tôi biết ơn những khách hàng của tôi đã góp phần vào sự giàu có. Tôi biết ơn các đồng nghiệp của tôi đã giúp đỡ và đồng hành cùng tôi trong công việc. Tôi biết ơn những đối tác tuyệt vời đã luôn tin tưởng và đồng hành cùng tôi đến với sự giàu có. Tôi biết ơn những người thầy vĩ đại đã xuất hiện trong cuộc đời của tôi, giúp tôi khai mở trí tuệ của mình. Tôi biết ơn những cuốn sách hay đã giúp tôi hiểu biết hơn về thế giới kỳ diệu này. Tôi biết ơn chính bản thân mình đã cho tôi cơ hội bước chân vào con đường giàu có. Tôi biết ơn cơ thể khỏe mạnh của mình đã luôn nâng đỡ sự sống trong tôi. Tôi biết ơn tâm trí của mình đã đón nhận những hạt giống tốt lành mỗi ngày. Tôi biết ơn từng bộ phận, từng tế bào, từng mạch máu trong cơ thể của mình đã làm việc liên tục để nuôi dưỡng sự sống trong tôi. Tôi biết ơn tất cả những người mà tôi đã gặp trong hành trình sống của mình. Tôi biết ơn những người đã giúp đỡ tôi. Nhờ họ mà tôi có thêm niềm tin vào cuộc sống. Tôi biết ơn những người đã không tốt với tôi. Nhờ họ, tôi học được bài học của sự bao dung và rộng lượng. Tôi biết ơn cả những thách thức. Nhờ đó, tôi trở nên mạnh mẽ hơn. Tôi biết ơn thời gian đã dạy tôi biết cách trân trọng từng giây từng phút của hiện tại. Tôi biết ơn những ngày bận rộn để tôi quý trọng những giây phút thảnh thơi. Tôi biết ơn những khoảnh khắc bên cạnh người thân yêu. Nhờ đó, tôi trân trọng từng khoảnh khắc của cuộc đời tôi. Tôi biết ơn vì những người tôi yêu thương đang khỏe mạnh và bình an. Tôi biết ơn những mảnh đất màu mỡ đã cho tôi cơ hội để gieo trồng những hạt giống tốt lành. Cảm ơn tất cả những trải nghiệm đã cho tôi cơ hội được học tập liên tục, tiến lên và hoàn thiện bản thân mỗi ngày. Tôi cảm ơn những điều kỳ diệu của cuộc sống. Tôi bình an. Tôi đủ đầy. Tôi giàu có. Tôi thịnh vượng. Tôi biết ơn. Tôi biết rằng lòng biết ơn chính là con đường đưa ta đến với những điều đẹp đẽ nhất. Bất cứ điều gì chúng ta trân trọng, chúng ta biết ơn, điều đó sẽ xuất hiện trong cuộc sống của chúng ta. Tôi biết ơn vũ trụ vì tôi được xuất hiện ở đây để thực hiện sứ mệnh của mình với thế giới này. Tôi biết ơn ông bà tổ tiên đã tích phúc đức cho thế hệ sau. Nhờ có phúc đức của ông bà tổ tiên mà con luôn được che chở và bảo vệ. Tôi biết ơn bố mẹ đã sinh ra, nuôi dưỡng, dạy dỗ để tôi được trải nghiệm kiếp người. Tôi biết ơn cơ thể khỏe mạnh, mỗi sáng thức dậy tràn đầy năng lượng và sức sống. Tôi biết ơn sự bình an mà tôi đang cảm nhận được. Tôi biết ơn tất cả những gì tôi đang có. Ngôi nhà tôi đang ở, chiếc xe
tôi đang đi, chiếc giường tôi đang ngủ, gian bếp tôi nấu nướng, và tất cả mọi thứ giúp cho cuộc sống của tôi tiện nghi và thoải mái. Tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi đang có trong tài khoản ngân hàng, trong ví, trong túi, trong két sắt của mình. Tôi biết ơn tất cả số tiền tôi có trong cuộc đời này. Tôi biết ơn tiền đã cho tôi được sống theo cách mà tôi muốn. Tôi biết ơn tiền đã cho tôi cơ hội để trao giá trị của mình nhiều hơn. Tôi biết ơn người chồng của tôi, người vợ của tôi, người luôn bên cạnh yêu thương, trân trọng, sẻ chia và đồng hành cùng tôi. Tôi biết ơn công việc của tôi đã giúp tôi phát triển và trao giá trị mỗi ngày. Tôi biết ơn những khách hàng của tôi đã góp phần vào sự giàu có. Tôi biết ơn các đồng nghiệp của tôi đã giúp đỡ và đồng hành cùng tôi trong công việc. Tôi biết ơn những đối tác tuyệt vời đã luôn tin tưởng và đồng hành cùng tôi đến với sự giàu có. Tôi biết ơn những người thầy vĩ đại đã xuất hiện trong cuộc đời của tôi, giúp tôi khai mở trí tuệ của mình. Tôi biết ơn những cuốn sách hay đã giúp tôi hiểu biết hơn về thế giới kỳ diệu này. Tôi biết ơn chính bản thân mình đã cho tôi cơ hội bước chân vào con đường giàu có. Tôi biết ơn cơ thể khỏe mạnh của mình đã luôn nâng đỡ sự sống trong tôi. Tôi biết ơn tâm trí của mình đã đón nhận những hạt giống tốt lành mỗi ngày. Tôi biết ơn từng bộ phận, từng tế bào, từng mạch máu trong cơ thể của mình đã làm việc liên tục để nuôi dưỡng sự sống trong tôi. Tôi biết ơn tất cả những người mà tôi đã gặp trong hành trình sống của mình. Tôi biết ơn những người đã giúp đỡ tôi. Nhờ họ mà tôi có thêm niềm tin vào cuộc sống. Tôi biết ơn những người đã không tốt với tôi. Nhờ họ, tôi học được bài học của sự bao dung và rộng lượng. Tôi biết ơn cả những thách thức. Nhờ đó, tôi trở nên mạnh mẽ hơn. Tôi biết ơn thời gian đã dạy tôi biết cách trân trọng từng giây từng phút của hiện tại. Tôi biết ơn những ngày bận rộn để tôi quý trọng những giây phút thảnh thơi. Tôi biết ơn những khoảnh khắc bên cạnh người thân yêu. Nhờ đó, tôi trân trọng từng khoảnh khắc của cuộc đời tôi. Tôi biết ơn vì những người tôi yêu thương đang khỏe mạnh và bình an. Tôi biết ơn những mảnh đất màu mỡ đã cho tôi cơ hội để gieo trồng những hạt giống tốt lành. Cảm ơn tất cả những trải nghiệm đã cho tôi cơ hội được học tập liên tục, tiến lên và hoàn thiện bản thân mỗi ngày. Tôi cảm ơn những điều kỳ diệu của cuộc sống. Tôi bình an. Tôi đủ đầy. Tôi giàu có. Tôi thịnh vượng. Tôi biết ơn. Tôi biết rằng lòng biết ơn chính là con đường đưa ta đến với những điều đẹp đẽ nhất. Bất cứ điều gì chúng ta trân trọng, chúng ta biết ơn, điều đó sẽ xuất hiện trong cuộc sống của chúng ta. Tôi biết ơn vũ trụ vì tôi được xuất hiện ở đây để thực hiện sứ mệnh của mình.
với thế giới này. Tôi biết ơn ông bà tổ tiên đã tích phúc đức cho thế hệ sau. Nhờ có phúc đức của ông bà tổ tiên mà con luôn được che chở và bảo vệ. Tôi biết ơn bố mẹ đã sinh ra, nuôi dưỡng, dạy dỗ để tôi được trải nghiệm kiếp người. Tôi biết ơn cơ thể khỏe mạnh, mỗi sáng thức dậy tràn đầy năng lượng và sức sống. Tôi biết ơn sự bình an mà tôi đang cảm nhận được. Tôi biết ơn tất cả những gì tôi đang có. Ngôi nhà tôi đang ở, chiếc xe tôi đang đi, chiếc giường tôi đang ngủ, gian bếp tôi nấu nướng, và tất cả mọi thứ giúp cho cuộc sống của tôi tiện nghi và thoải mái. Tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi đang có trong tài khoản ngân hàng, trong ví, trong túi, trong két sắt của mình. Tôi biết ơn tất cả số tiền tôi có trong cuộc đời này. Tôi biết ơn tiền đã cho tôi được sống theo cách mà tôi muốn. Tôi biết ơn tiền đã cho tôi cơ hội để trao giá trị của mình nhiều hơn. Tôi biết ơn người chồng của tôi, người vợ của tôi, người luôn bên cạnh yêu thương, trân trọng, sẻ chia và đồng hành cùng tôi. Tôi biết ơn công việc của tôi đã giúp tôi phát triển và trao giá trị mỗi ngày. Tôi biết ơn những khách hàng của tôi đã góp phần vào sự giàu có. Tôi biết ơn các đồng nghiệp của tôi đã giúp đỡ và đồng hành cùng tôi trong công việc. Tôi biết ơn những đối tác tuyệt vời đã luôn tin tưởng và đồng hành cùng tôi đến với sự giàu có. Tôi biết ơn những người thầy vĩ đại đã xuất hiện trong cuộc đời của tôi, giúp tôi khai mở trí tuệ của mình. Tôi biết ơn những cuốn sách hay đã giúp tôi hiểu biết hơn về thế giới kỳ diệu này. Tôi biết ơn chính bản thân mình đã cho tôi cơ hội bước chân vào con đường giàu có. Tôi biết ơn cơ thể khỏe mạnh của mình đã luôn nâng đỡ sự sống trong tôi. Tôi biết ơn tâm trí của mình đã đón nhận những hạt giống tốt lành mỗi ngày. Tôi biết ơn từng bộ phận, từng tế bào, từng mạch máu trong cơ thể của mình đã làm việc liên tục để nuôi dưỡng sự sống trong tôi. Tôi biết ơn tất cả những người mà tôi đã gặp trong hành trình sống của mình. Tôi biết ơn những người đã giúp đỡ tôi. Nhờ họ mà tôi có thêm niềm tin vào cuộc sống. Tôi biết ơn những người đã không tốt với tôi. Nhờ họ, tôi học được bài học của sự bao dung và rộng lượng. Tôi biết ơn cả những thách thức. Nhờ đó, tôi trở nên mạnh mẽ hơn. Tôi biết ơn thời gian đã dạy tôi biết cách trân trọng từng giây từng phút của hiện tại. Tôi biết ơn những ngày bận rộn để tôi quý trọng những giây phút thảnh thơi. Tôi biết ơn những khoảnh khắc bên cạnh người thân yêu. Nhờ đó, tôi trân trọng từng khoảnh khắc của cuộc đời tôi. Tôi biết ơn vì những người tôi yêu thương đang khỏe mạnh và bình an. Tôi biết ơn những mảnh đất màu mỡ đã cho tôi cơ hội để gieo trồng những hạt giống tốt lành. Cảm ơn tất cả những trải nghiệm đã cho tôi cơ hội được học tập liên tục, tiến lên
và hoàn thiện bản thân mỗi ngày. Tôi cảm ơn những điều kỳ diệu của cuộc sống. Tôi bình an. Tôi đủ đầy. Tôi giàu có. Tôi thịnh vượng. Tôi biết ơn. Tôi biết rằng lòng biết ơn chính là con đường đưa ta đến với những điều đẹp đẽ nhất. Bất cứ điều gì chúng ta trân trọng, chúng ta biết ơn, điều đó sẽ xuất hiện trong cuộc sống của chúng ta. Tôi biết ơn vũ trụ vì tôi được xuất hiện ở đây để thực hiện sứ mệnh của mình với thế giới này. Tôi biết ơn ông bà tổ tiên đã tích phúc đức cho thế hệ sau. Nhờ có phúc đức của ông bà tổ tiên mà con luôn được che chở và bảo vệ. Tôi biết ơn bố mẹ đã sinh ra, nuôi dưỡng, dạy dỗ để tôi được trải nghiệm kiếp người. Tôi biết ơn cơ thể khỏe mạnh, mỗi sáng thức dậy tràn đầy năng lượng và sức sống. Tôi biết ơn sự bình an mà tôi đang cảm nhận được. Tôi biết ơn tất cả những gì tôi đang có. Ngôi nhà tôi đang ở, chiếc xe tôi đang đi, chiếc giường tôi đang ngủ, gian bếp tôi nấu nướng, và tất cả mọi thứ giúp cho cuộc sống của tôi tiện nghi và thoải mái. Tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi đang có trong tài khoản ngân hàng, trong ví, trong túi, trong két sắt của mình. Tôi biết ơn tất cả số tiền tôi có trong cuộc đời này. Tôi biết ơn tiền đã cho tôi được sống theo cách mà tôi muốn. Tôi biết ơn tiền đã cho tôi cơ hội để trao giá trị của mình nhiều hơn. Tôi biết ơn người chồng của tôi, người vợ của tôi, người luôn bên cạnh yêu thương, trân trọng, sẻ chia và đồng hành cùng tôi. Tôi biết ơn công việc của tôi đã giúp tôi phát triển và trao giá trị mỗi ngày. Tôi biết ơn những khách hàng của tôi đã góp phần vào sự giàu có. Tôi biết ơn các đồng nghiệp của tôi đã giúp đỡ và đồng hành cùng tôi trong công việc. Tôi biết ơn những đối tác tuyệt vời đã luôn tin tưởng và đồng hành cùng tôi đến với sự giàu có. Tôi biết ơn những người thầy vĩ đại đã xuất hiện trong cuộc đời của tôi, giúp tôi khai mở trí tuệ của mình. Tôi biết ơn những cuốn sách hay đã giúp tôi hiểu biết hơn về thế giới kỳ diệu này. Tôi biết ơn chính bản thân mình đã cho tôi cơ hội bước chân vào con đường giàu có. Tôi biết ơn cơ thể khỏe mạnh của mình đã luôn nâng đỡ sự sống trong tôi. Tôi biết ơn tâm trí của mình đã đón nhận những hạt giống tốt lành mỗi ngày. Tôi biết ơn từng bộ phận, từng tế bào, từng mạch máu trong cơ thể của mình đã làm việc liên tục để nuôi dưỡng sự sống trong tôi. Tôi biết ơn tất cả những người mà tôi đã gặp trong hành trình sống của mình. Tôi biết ơn những người đã giúp đỡ tôi. Nhờ họ mà tôi có thêm niềm tin vào cuộc sống. Tôi biết ơn những người đã không tốt với tôi. Nhờ họ, tôi học được bài học của sự bao dung và rộng lượng. Tôi biết ơn cả những thách thức. Nhờ đó, tôi trở nên mạnh mẽ hơn. Tôi biết ơn thời gian đã dạy tôi biết cách trân trọng từng giây từng phút của hiện tại.
Tôi biết ơn những ngày bận rộn để tôi quý trọng những giây phút thảnh thơi. Tôi biết ơn những khoảnh khắc bên cạnh người thân yêu. Nhờ đó, tôi trân trọng từng khoảnh khắc của cuộc đời tôi. Tôi biết ơn vì những người tôi yêu thương đang khỏe mạnh và bình an. Tôi biết ơn những mảnh đất màu mỡ đã cho tôi cơ hội để gieo trồng những hạt giống tốt lành. Cảm ơn tất cả những trải nghiệm đã cho tôi cơ hội được học tập liên tục, tiến lên và hoàn thiện bản thân mỗi ngày. Tôi cảm ơn những điều kỳ diệu của cuộc sống. Tôi bình an. Tôi đủ đầy. Tôi giàu có. Tôi thịnh vượng. Tôi biết ơn. Tôi biết rằng lòng biết ơn chính là con đường đưa ta đến với những điều đẹp đẽ nhất. Bất cứ điều gì chúng ta trân trọng, chúng ta biết ơn, điều đó sẽ xuất hiện trong cuộc sống của chúng ta. Tôi biết ơn vũ trụ vì tôi được xuất hiện ở đây để thực hiện sứ mệnh của mình với thế giới này. Tôi biết ơn ông bà tổ tiên đã tích phúc đức cho thế hệ sau. Nhờ có phúc đức của ông bà tổ tiên mà con luôn được che chở và bảo vệ. Tôi biết ơn bố mẹ đã sinh ra, nuôi dưỡng, dạy dỗ để tôi được trải nghiệm kiếp người. Tôi biết ơn cơ thể khỏe mạnh, mỗi sáng thức dậy tràn đầy năng lượng và sức sống. Tôi biết ơn sự bình an mà tôi đang cảm nhận được. Tôi biết ơn tất cả những gì tôi đang có. Ngôi nhà tôi đang ở, chiếc xe tôi đang đi, chiếc giường tôi đang ngủ, gian bếp tôi nấu nướng, và tất cả mọi thứ giúp cho cuộc sống của tôi tiện nghi và thoải mái. Tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi đang có trong tài khoản ngân hàng, trong ví, trong túi, trong két sắt của mình. Tôi biết ơn tất cả số tiền tôi có trong cuộc đời này. Tôi biết ơn tiền đã cho tôi được sống theo cách mà tôi muốn. Tôi biết ơn tiền đã cho tôi cơ hội để trao giá trị của mình nhiều hơn. Tôi biết ơn người chồng của tôi, người vợ của tôi, người luôn bên cạnh yêu thương, trân trọng, sẻ chia và đồng hành cùng tôi. Tôi biết ơn công việc của tôi đã giúp tôi phát triển và trao giá trị mỗi ngày. Tôi biết ơn những khách hàng của tôi đã góp phần vào sự giàu có. Tôi biết ơn các đồng nghiệp của tôi đã giúp đỡ và đồng hành cùng tôi trong công việc. Tôi biết ơn những đối tác tuyệt vời đã luôn tin tưởng và đồng hành cùng tôi đến với sự giàu có. Tôi biết ơn những người thầy vĩ đại đã xuất hiện trong cuộc đời của tôi, giúp tôi khai mở trí tuệ của mình. Tôi biết ơn những cuốn sách hay đã giúp tôi hiểu biết hơn về thế giới kỳ diệu này. Tôi biết ơn chính bản thân mình đã cho tôi cơ hội bước chân vào con đường giàu có. Tôi biết ơn cơ thể khỏe mạnh của mình đã luôn nâng đỡ sự sống trong tôi. Tôi biết ơn tâm trí của mình đã đón nhận những hạt giống tốt lành mỗi ngày. Tôi biết ơn từng bộ phận, từng tế bào, từng mạch máu trong cơ thể của mình đã làm việc liên tục để nuôi dưỡng sự sống trong tôi.
Tôi biết ơn tất cả những người mà tôi đã gặp trong hành trình sống của mình. Tôi biết ơn những người đã giúp đỡ tôi. Nhờ họ mà tôi có thêm niềm tin vào cuộc sống. Tôi biết ơn những người đã không tốt với tôi. Nhờ họ, tôi học được bài học của sự bao dung và rộng lượng. Tôi biết ơn cả những thách thức. Nhờ đó, tôi trở nên mạnh mẽ hơn. Tôi biết ơn thời gian đã dạy tôi biết cách trân trọng từng giây từng phút của hiện tại. Tôi biết ơn những ngày bận rộn để tôi quý trọng những giây phút thảnh thơi. Tôi biết ơn những khoảnh khắc bên cạnh người thân yêu. Nhờ đó, tôi trân trọng từng khoảnh khắc của cuộc đời tôi. Tôi biết ơn vì những người tôi yêu thương đang khỏe mạnh và bình an. Tôi biết ơn những mảnh đất màu mỡ đã cho tôi cơ hội để gieo trồng những hạt giống tốt lành. Cảm ơn tất cả những trải nghiệm đã cho tôi cơ hội được học tập liên tục, tiến lên và hoàn thiện bản thân mỗi ngày. Tôi cảm ơn những điều kỳ diệu của cuộc sống. Tôi bình an. Tôi đủ đầy. Tôi giàu có. Tôi thịnh vượng. Tôi biết ơn. Tôi biết rằng lòng biết ơn chính là con đường đưa ta đến với những điều đẹp đẽ nhất. Bất cứ điều gì chúng ta trân trọng, chúng ta biết ơn, điều đó sẽ xuất hiện trong cuộc sống của chúng ta. Tôi biết ơn vũ trụ vì tôi được xuất hiện ở đây để thực hiện sứ mệnh của mình với thế giới này. Tôi biết ơn ông bà tổ tiên đã tích phúc đức cho thế hệ sau. Nhờ có phúc đức của ông bà tổ tiên mà con luôn được che chở và bảo vệ. Tôi biết ơn bố mẹ đã sinh ra, nuôi dưỡng, dạy dỗ để tôi được trải nghiệm kiếp người. Tôi biết ơn cơ thể khỏe mạnh, mỗi sáng thức dậy tràn đầy năng lượng và sức sống. Tôi biết ơn sự bình an mà tôi đang cảm nhận được. Tôi biết ơn tất cả những gì tôi đang có. Ngôi nhà tôi đang ở, chiếc xe tôi đang đi, chiếc giường tôi đang ngủ, gian bếp tôi nấu nướng, và tất cả mọi thứ giúp cho cuộc sống của tôi tiện nghi và thoải mái. Tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi đang có trong tài khoản ngân hàng, trong ví, trong túi, trong két sắt của mình. Tôi biết ơn tất cả số tiền tôi có trong cuộc đời này. Tôi biết ơn tiền đã cho tôi được sống theo cách mà tôi muốn. Tôi biết ơn tiền đã cho tôi cơ hội để trao giá trị của mình nhiều hơn. Tôi biết ơn người chồng của tôi, người vợ của tôi, người luôn bên cạnh yêu thương, trân trọng, sẻ chia và đồng hành cùng tôi. Tôi biết ơn công việc của tôi đã giúp tôi phát triển và trao giá trị mỗi ngày. Tôi biết ơn những khách hàng của tôi đã góp phần vào sự giàu có. Tôi biết ơn các đồng nghiệp của tôi đã giúp đỡ và đồng hành cùng tôi trong công việc. Tôi biết ơn những đối tác tuyệt vời đã luôn tin tưởng và đồng hành cùng tôi đến với sự giàu có. Tôi biết ơn những người thầy vĩ đại đã xuất hiện trong cuộc đời của tôi, giúp tôi khai mở trí tuệ của mình.
Tôi biết ơn những cuốn sách hay đã giúp tôi hiểu biết hơn về thế giới kỳ diệu này. Tôi biết ơn chính bản thân mình đã cho tôi cơ hội bước chân vào con đường giàu có. Tôi biết ơn cơ thể khỏe mạnh của mình đã luôn nâng đỡ sự sống trong tôi. Tôi biết ơn tâm trí của mình đã đón nhận những hạt giống tốt lành mỗi ngày. Tôi biết ơn từng bộ phận, từng tế bào, từng mạch máu trong cơ thể của mình đã làm việc liên tục để nuôi dưỡng sự sống trong tôi. Tôi biết ơn tất cả những người mà tôi đã gặp trong hành trình sống của mình. Tôi biết ơn những người đã giúp đỡ tôi. Nhờ họ mà tôi có thêm niềm tin vào cuộc sống. Tôi biết ơn những người đã không tốt với tôi. Nhờ họ, tôi học được bài học của sự bao dung và rộng lượng. Tôi biết ơn cả những thách thức, nhờ đó tôi trở nên mạnh mẽ hơn. Tôi biết ơn thời gian đã dạy tôi biết cách trân trọng từng giây từng phút của hiện tại. Tôi biết ơn những ngày bận rộn để tôi quý trọng những giây phút thảnh thơi. Tôi biết ơn những khoảnh khắc bên cạnh người thân yêu, nhờ đó tôi trân trọng từng khoảnh khắc của cuộc đời tôi. Tôi biết ơn vì những người tôi yêu thương đang khỏe mạnh và bình an. Tôi biết ơn những mảnh đất màu mỡ đã cho tôi cơ hội để gieo trồng những hạt giống tốt lành. Cảm ơn tất cả những trải nghiệm đã cho tôi cơ hội được học tập liên tục, tiến lên và hoàn thiện bản thân mỗi ngày. Tôi cảm ơn những điều kỳ diệu của cuộc sống. Tôi bình an. Tôi đủ đầy. Tôi giàu có. Tôi thịnh vượng. Tôi biết ơn. Tôi biết rằng lòng biết ơn chính là con đường đưa ta đến với những điều đẹp đẽ nhất. Bất cứ điều gì chúng ta trân trọng, chúng ta biết ơn, điều đó sẽ xuất hiện trong cuộc sống của chúng ta. Tôi biết ơn vũ trụ vì tôi được xuất hiện ở đây để thực hiện sứ mệnh của mình với thế giới này. Tôi biết ơn ông bà tổ tiên đã tích phúc đức cho thế hệ sau. Nhờ có phúc đức của ông bà tổ tiên mà con luôn được che chở và bảo vệ. Tôi biết ơn bố mẹ đã sinh ra, nuôi dưỡng, dạy dỗ để tôi được trải nghiệm kiếp người. Tôi biết ơn cơ thể khỏe mạnh, mỗi sáng thức dậy tràn đầy năng lượng và sức sống. Tôi biết ơn sự bình an mà tôi đang cảm nhận được. Tôi biết ơn tất cả những gì tôi đang có. Ngôi nhà tôi đang ở. Chiếc xe tôi đang đi. Chiếc giường tôi đang ngủ. Gian bếp tôi nấu nướng. Và tất cả mọi thứ giúp cho cuộc sống của tôi tiện nghi và thoải mái. Tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi đang có trong tài khoản ngân hàng, trong ví, trong túi, trong két sắt của mình. Tôi biết ơn tất cả số tiền tôi có trong cuộc đời này. Tôi biết ơn tiền đã cho tôi được sống theo cách mà tôi muốn. Tôi biết ơn tiền đã cho tôi cơ hội để trao giá trị của mình nhiều hơn. Tôi biết ơn người chồng của tôi, người vợ của tôi, người luôn bên cạnh yêu thương, trân trọng, sẻ chia
và đồng hành cùng tôi. Tôi biết ơn công việc của tôi đã giúp tôi phát triển và trao giá trị mỗi ngày. Tôi biết ơn những khách hàng của tôi đã góp phần vào sự giàu có. Tôi biết ơn các đồng nghiệp của tôi đã giúp đỡ và đồng hành cùng tôi trong công việc. Tôi biết ơn những đối tác tuyệt vời đã luôn tin tưởng và đồng hành cùng tôi đến với sự giàu có. Tôi biết ơn những người thầy vĩ đại đã xuất hiện trong cuộc đời của tôi, giúp tôi khai mở trí tuệ của mình. Tôi biết ơn những cuốn sách hay đã giúp tôi hiểu biết hơn về thế giới kỳ diệu này. Tôi biết ơn chính bản thân mình đã cho tôi cơ hội bước chân vào con đường giàu có. Tôi biết ơn cơ thể khỏe mạnh của mình đã luôn nâng đỡ sự sống trong tôi. Tôi biết ơn tâm trí của mình đã đón nhận những hạt giống tốt lành mỗi ngày. Tôi biết ơn từng bộ phận, từng tế bào, từng mạch máu trong cơ thể của mình đã làm việc liên tục để nuôi dưỡng sự sống trong tôi. Tôi biết ơn tất cả những người mà tôi đã gặp trong hành trình sống của mình. Tôi biết ơn những người đã giúp đỡ tôi. Nhờ họ mà tôi có thêm niềm tin vào cuộc sống. Tôi biết ơn những người đã không tốt với tôi. Nhờ họ, tôi học được bài học của sự bao dung và rộng lượng. Tôi biết ơn cả những thách thức. Nhờ đó, tôi trở nên mạnh mẽ hơn. Tôi biết ơn thời gian đã dạy tôi biết cách trân trọng từng giây từng phút của hiện tại. Tôi biết ơn những ngày bận rộn để tôi quý trọng những giây phút thảnh thơi. Tôi biết ơn những khoảnh khắc bên cạnh người thân yêu. Nhờ đó, tôi trân trọng từng khoảnh khắc của cuộc đời tôi. Tôi biết ơn vì những người tôi yêu thương đang khỏe mạnh và bình an. Tôi biết ơn những mảnh đất màu mỡ đã cho tôi cơ hội để gieo trồng những hạt giống tốt lành. Cảm ơn tất cả những trải nghiệm đã cho tôi cơ hội được học tập liên tục, tiến lên và hoàn thiện bản thân mỗi ngày. Tôi cảm ơn những điều kỳ diệu của cuộc sống. Tôi bình an. Tôi đủ đầy. Tôi giàu có. Tôi thịnh vượng. Tôi biết ơn. Tôi biết rằng lòng biết ơn chính là con đường đưa ta đến với những điều đẹp đẽ nhất. Bất cứ điều gì chúng ta trân trọng, chúng ta biết ơn, điều đó sẽ xuất hiện trong cuộc sống của chúng ta. Tôi biết ơn vũ trụ vì tôi được xuất hiện ở đây để thực hiện sứ mệnh của mình với thế giới này. Tôi biết ơn ông bà tổ tiên đã tích phúc đức cho thế hệ sau. Nhờ có phúc đức của ông bà tổ tiên mà con luôn được che chở và bảo vệ. Tôi biết ơn bố mẹ đã sinh ra, nuôi dưỡng, dạy dỗ để tôi được trải nghiệm kiếp người. Tôi biết ơn cơ thể khỏe mạnh, mỗi sáng thức dậy tràn đầy năng lượng và sức sống. Tôi biết ơn sự bình an mà tôi đang cảm nhận được. Tôi biết ơn tất cả những gì tôi đang có. Ngôi nhà tôi đang ở, chiếc xe tôi đang đi, chiếc giường tôi đang ngủ, gian bếp tôi nấu nướng,
và tất cả mọi thứ giúp cho cuộc sống của tôi tiện nghi và thoải mái. Tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi đang có trong tài khoản ngân hàng, trong ví, trong túi, trong két sắt của mình. Tôi biết ơn tất cả số tiền tôi có trong cuộc đời này. Tôi biết ơn tiền đã cho tôi được sống theo cách mà tôi muốn. Tôi biết ơn tiền đã cho tôi cơ hội để trao giá trị của mình nhiều hơn. Tôi biết ơn người chồng của tôi, người vợ của tôi, người luôn bên cạnh yêu thương, trân trọng, sẻ chia và đồng hành cùng tôi. Tôi biết ơn công việc của tôi đã giúp tôi phát triển và trao giá trị mỗi ngày. Tôi biết ơn những khách hàng của tôi đã góp phần vào sự giàu có. Tôi biết ơn các đồng nghiệp của tôi đã giúp đỡ và đồng hành cùng tôi trong công việc. Tôi biết ơn những đối tác tuyệt vời đã luôn tin tưởng và đồng hành cùng tôi đến với sự giàu có. Tôi biết ơn những người thầy vĩ đại đã xuất hiện trong cuộc đời của tôi, giúp tôi khai mở trí tuệ của mình. Tôi biết ơn những cuốn sách hay đã giúp tôi hiểu biết hơn về thế giới kỳ diệu này. Tôi biết ơn chính bản thân mình đã cho tôi cơ hội bước chân vào con đường giàu có. Tôi biết ơn cơ thể khỏe mạnh của mình đã luôn nâng đỡ sự sống trong tôi. Tôi biết ơn tâm trí của mình đã đón nhận những hạt giống tốt lành mỗi ngày. Tôi biết ơn từng bộ phận, từng tế bào, từng mạch máu trong cơ thể của mình đã làm việc liên tục để nuôi dưỡng sự sống trong tôi. Tôi biết ơn tất cả những người mà tôi đã gặp trong hành trình sống của mình. Tôi biết ơn những người đã giúp đỡ tôi. Nhờ họ mà tôi có thêm niềm tin vào cuộc sống. Tôi biết ơn những người đã không tốt với tôi. Nhờ họ, tôi học được bài học của sự bao dung và rộng lượng. Tôi biết ơn cả những thách thức. Nhờ đó, tôi trở nên mạnh mẽ hơn. Tôi biết ơn thời gian đã dạy tôi biết cách trân trọng từng giây từng phút của hiện tại. Tôi biết ơn những ngày bận rộn để tôi quý trọng những giây phút thảnh thơi. Tôi biết ơn những khoảnh khắc bên cạnh người thân yêu. Nhờ đó, tôi trân trọng từng khoảnh khắc của cuộc đời tôi. Tôi biết ơn vì những người tôi yêu thương đang khỏe mạnh và bình an. Tôi biết ơn những mảnh đất màu mỡ đã cho tôi cơ hội để gieo trồng những hạt giống tốt lành. Cảm ơn tất cả những trải nghiệm đã cho tôi cơ hội được học tập liên tục, tiến lên và hoàn thiện bản thân mỗi ngày. Tôi cảm ơn những điều kỳ diệu của cuộc sống. Tôi bình an. Tôi đủ đầy. Tôi giàu có. Tôi thịnh vượng. Tôi biết ơn. Tôi biết rằng lòng biết ơn chính là con đường đưa ta đến với những điều đẹp đẽ nhất. Bất cứ điều gì chúng ta trân trọng, chúng ta biết ơn, điều đó sẽ xuất hiện trong cuộc sống của chúng ta. Tôi biết ơn vũ trụ vì tôi được xuất hiện ở đây để thực hiện sứ mệnh của mình với thế giới này. Tôi biết ơn ông bà tổ tiên đã tích phúc đức
cho thế hệ sau. Nhờ có phúc đức của ông bà tổ tiên mà con luôn được che chở và bảo vệ. Tôi biết ơn bố mẹ đã sinh ra, nuôi dưỡng, dạy dỗ để tôi được trải nghiệm kiếp người. Tôi biết ơn cơ thể khỏe mạnh, mỗi sáng thức dậy tràn đầy năng lượng và sức sống. Tôi biết ơn sự bình an mà tôi đang cảm nhận được. Tôi biết ơn tất cả những gì tôi đang có. Ngôi nhà tôi đang ở, chiếc xe tôi đang đi, chiếc giường tôi đang ngủ, gian bếp tôi nấu nướng, và tất cả mọi thứ giúp cho cuộc sống của tôi tiện nghi và thoải mái. Tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi đang có trong tài khoản ngân hàng, trong ví, trong túi, trong két sắt của mình. Tôi biết ơn tất cả số tiền tôi có trong cuộc đời này. Tôi biết ơn tiền đã cho tôi được sống theo cách mà tôi muốn. Tôi biết ơn tiền đã cho tôi cơ hội để trao giá trị của mình nhiều hơn. Tôi biết ơn người chồng của tôi, người vợ của tôi, người luôn bên cạnh yêu thương, trân trọng, sẻ chia và đồng hành cùng tôi. Tôi biết ơn công việc của tôi đã giúp tôi phát triển và trao giá trị mỗi ngày. Tôi biết ơn những khách hàng của tôi đã góp phần vào sự giàu có. Tôi biết ơn các đồng nghiệp của tôi đã giúp đỡ và đồng hành cùng tôi trong công việc. Tôi biết ơn những đối tác tuyệt vời đã luôn tin tưởng và đồng hành cùng tôi đến với sự giàu có. Tôi biết ơn những người thầy vĩ đại đã xuất hiện trong cuộc đời của tôi, giúp tôi khai mở trí tuệ của mình. Tôi biết ơn những cuốn sách hay đã giúp tôi hiểu biết hơn về thế giới kỳ diệu này. Tôi biết ơn chính bản thân mình đã cho tôi cơ hội bước chân vào con đường giàu có. Tôi biết ơn cơ thể khỏe mạnh của mình đã luôn nâng đỡ sự sống trong tôi. Tôi biết ơn tâm trí của mình đã đón nhận những hạt giống tốt lành mỗi ngày. Tôi biết ơn từng bộ phận, từng tế bào, từng mạch máu trong cơ thể của mình đã làm việc liên tục để nuôi dưỡng sự sống trong tôi. Tôi biết ơn tất cả những người mà tôi đã gặp trong hành trình sống của mình. Tôi biết ơn những người đã giúp đỡ tôi. Nhờ họ mà tôi có thêm niềm tin vào cuộc sống. Tôi biết ơn những người đã không tốt với tôi. Nhờ họ, tôi học được bài học của sự bao dung và rộng lượng. Tôi biết ơn cả những thách thức. Nhờ đó, tôi trở nên mạnh mẽ hơn. Tôi biết ơn thời gian đã dạy tôi biết cách trân trọng từng giây từng phút của hiện tại. Tôi biết ơn những ngày bận rộn để tôi quý trọng những giây phút thảnh thơi. Tôi biết ơn những khoảnh khắc bên cạnh người thân yêu. Nhờ đó, tôi trân trọng từng khoảnh khắc của cuộc đời tôi. Tôi biết ơn vì những người tôi yêu thương đang khỏe mạnh và bình an. Tôi biết ơn những mảnh đất màu mỡ đã cho tôi cơ hội để gieo trồng những hạt giống tốt lành. Cảm ơn tất cả những trải nghiệm đã cho tôi cơ hội được học tập liên tục, tiến lên và hoàn thiện bản thân mỗi ngày.
Tôi cảm ơn những điều kỳ diệu của cuộc sống. Tôi bình an. Tôi đủ đầy. Tôi giàu có. Tôi thịnh vượng. Tôi biết ơn. Tôi biết rằng lòng biết ơn chính là con đường đưa ta đến với những điều đẹp đẽ nhất. Bất cứ điều gì chúng ta trân trọng, chúng ta biết ơn, điều đó sẽ xuất hiện trong cuộc sống của chúng ta. Tôi biết ơn vũ trụ vì tôi được xuất hiện ở đây để thực hiện sứ mệnh của mình với thế giới này. Tôi biết ơn ông bà tổ tiên đã tích phúc đức cho thế hệ sau. Nhờ có phúc đức của ông bà tổ tiên mà con luôn được che chở và bảo vệ. Tôi biết ơn bố mẹ đã sinh ra, nuôi dưỡng, dạy dỗ để tôi được trải nghiệm kiếp người. Tôi biết ơn cơ thể khỏe mạnh, mỗi sáng thức dậy tràn đầy năng lượng và sức sống. Tôi biết ơn sự bình an mà tôi đang cảm nhận được. Tôi biết ơn tất cả những gì tôi đang có. Ngôi nhà tôi đang ở, chiếc xe tôi đang đi, chiếc giường tôi đang ngủ, gian bếp tôi nấu nướng, và tất cả mọi thứ giúp cho cuộc sống của tôi tiện nghi và thoải mái. Tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi đang có trong tài khoản ngân hàng, trong ví, trong túi, trong két sắt của mình. Tôi biết ơn tất cả số tiền tôi có trong cuộc đời này. Tôi biết ơn tiền đã cho tôi được sống theo cách mà tôi muốn. Tôi biết ơn tiền đã cho tôi cơ hội để trao giá trị của mình nhiều hơn. Tôi biết ơn người chồng của tôi, người vợ của tôi, người luôn bên cạnh yêu thương, trân trọng, sẻ chia và đồng hành cùng tôi. Tôi biết ơn công việc của tôi đã giúp tôi phát triển và trao giá trị mỗi ngày. Tôi biết ơn những khách hàng của tôi đã góp phần vào sự giàu có. Tôi biết ơn các đồng nghiệp của tôi đã giúp đỡ và đồng hành cùng tôi trong công việc. Tôi biết ơn những đối tác tuyệt vời đã luôn tin tưởng và đồng hành cùng tôi đến với sự giàu có. Tôi biết ơn những người thầy vĩ đại đã xuất hiện trong cuộc đời của tôi, giúp tôi khai mở trí tuệ của mình. Tôi biết ơn những cuốn sách hay đã giúp tôi hiểu biết hơn về thế giới kỳ diệu này. Tôi biết ơn chính bản thân mình đã cho tôi cơ hội bước chân vào con đường giàu có. Tôi biết ơn cơ thể khỏe mạnh của mình đã luôn nâng đỡ sự sống trong tôi. Tôi biết ơn tâm trí của mình đã đón nhận những hạt giống tốt lành mỗi ngày. Tôi biết ơn từng bộ phận, từng tế bào, từng mạch máu trong cơ thể của mình đã làm việc liên tục để nuôi dưỡng sự sống trong tôi. Tôi biết ơn tất cả những người mà tôi đã gặp trong hành trình sống của mình. Tôi biết ơn những người đã giúp đỡ tôi. Nhờ họ mà tôi có thêm niềm tin vào cuộc sống. Tôi biết ơn những người đã không tốt với tôi. Nhờ họ, tôi học được bài học của sự bao dung và rộng lượng. Tôi biết ơn cả những thách thức. Nhờ đó, tôi trở nên mạnh mẽ hơn. Tôi biết ơn thời gian đã dạy tôi biết cách trân trọng từng giây từng phút của hiện tại. Tôi biết ơn những ngày bận rộn
để tôi quý trọng những giây phút thảnh thơi. Tôi biết ơn những khoảnh khắc bên cạnh người thân yêu. Nhờ đó, tôi trân trọng từng khoảnh khắc của cuộc đời tôi. Tôi biết ơn vì những người tôi yêu thương đang khỏe mạnh và bình an. Tôi biết ơn những mảnh đất màu mỡ đã cho tôi cơ hội để gieo trồng những hạt giống tốt lành. Cảm ơn tất cả những trải nghiệm đã cho tôi cơ hội được học tập liên tục, tiến lên và hoàn thiện bản thân mỗi ngày. Tôi cảm ơn những điều kỳ diệu của cuộc sống. Tôi bình an. Tôi đủ đầy. Tôi giàu có. Tôi thịnh vượng. Tôi biết ơn.